Thành Nghị có 3 bộ phim truyền hình lên sóng năm 2025. Thành Nghị được biết đến với biệt danh người nghiện công việc ở Hang Điên. Năm nay, anh đã thể hiện khả năng diễn xuất đa dạng của mình trong 3 bộ phim truyền hình lớn: Sao núi biển sao, Sao kiếm và tâm sao, và Sao 24 chiến thuật Trường An sao. Từ một người đam mê võ thuật đến một người thừa kế giàu có và một chiến lược gia đầy thù hận, các vai diễn của anh trải rộng nhưng anh đều thể hiện chúng một cách chính xác. Sự nổi tiếng của anh không đến chỉ sau một đêm, anh đã mài giũa kỹ năng diễn xuất của mình từng bước qua các tác phẩm như Sao tình yêu và chuộc tội sao và Sao tháp hoa sen sao, chứng minh bằng những màn trình diễn xuất sắc rằng sự tỏa sáng lâu dài bắt nguồn từ việc trau dồi sâu sắc từng nhân vật. Khi nói đến những người trong ngành giải trí làm việc ở Hang Điên, Thành Nghị chắc chắn là một trong những người giỏi nhất. Anh chàng này dường như đã mua một căn hộ ở Hang Điên One Studio. Sau khi hoàn thành một bộ phim, anh ấy thay đổi lớp trang điểm và kiểu tóc rồi lập tức đến phim trường tiếp theo, sẵn sàng làm việc bất cứ lúc nào. Đối với anh ấy, làm việc quanh năm không nghỉ ngơi không phải là phóng đãng mà là chuyện thường tình. Anh ấy thực sự là một đại diện tiêu biểu cho người nghiện công việc trong ngành giải trí. Năm nay, người nghiện công việc này cuối cùng đã gặt hái được thành công rực rỡ với 3 bộ phim truyền hình khác nhau: Sao hành trình đến núi non và biển cả sao, Sao kiếm và tâm sao, và Sao 24 mưu kế Trường An sao, được phát hành liên tiếp mang đến cho khán giả những trải nghiệm giải trí tuyệt vời. Trong Sao hành trình đến núi non và biển cả sao, Thành Nghị thủ 3 vai: Xiao Minh Minh, một nhân viên văn phòng hiện đại say mê tiểu thuyết võ hiệp; Xiao Chiu Xuây, một kiếm sĩ trẻ tuổi với trái tim hào hiệp; và Ly Chân Châu, một thủ lĩnh băng đảng điềm tĩnh và độc đoán. 3 nhân vật này có tính cách và xuất thân rất khác nhau, nhưng diễn xuất xuất sắc của Thành Nghị đã mang đến một trải nghiệm hình ảnh tuyệt vời. Sau bộ phim Sao kiếm và tâm sao ra mắt hồi tháng 10, Thành Nghị trở lại với sở trường của mình, thể loại giả tưởng, lần này hóa thân vào vai Wang Quan Fugui, người thừa kế của gia tộc Wang Quan quyền lực, gánh vác trọng trách gia đình. Bộ phim này thừa hưởng bầu không khí bi thương của Tàu Trúc Đình bên sông Hoài. Wang Quan Fugui được đào tạo như một chiến binh, dần dần biến đổi từ một vũ khí lạnh lùng thành một con người bằng xương bằng thịt sau khi gặp Trinh Tong. Những cảnh hành động của Thành Nghị trong phim không thể phủ nhận là uyển chuyển và duyên dáng. Điều đáng ngạc nhiên là khả năng thể hiện nỗi cô đơn vô tận và những cảm xúc bị kìm nén của nhân vật với nhiều sắc thái tinh tế. Mỗi nhát kiếm và mỗi ánh nhìn dường như đều kể một câu chuyện về tính cách của nhân vật. Anh ấy sử dụng kỹ năng võ thuật thực thụ của mình để cho mọi người thấy rằng sức hút của phim giả tưởng không nằm ở vẻ bề ngoài, mà là chiều sâu và sức nặng của tâm hồn nhân vật. Trong bộ phim mới ra mắt 24 chiến thuật Trường An, Thành Nghị một lần nữa hóa thân vào vai Xie Huayan, một bậc thầy chiến lược đã trải qua 10 năm gian khổ, quyết tâm lên kế hoạch trả thù. Kịch bản gốc kể về câu chuyện của Xie Huayan, người mang trong mình mối hận thù sâu sắc về vụ thảm sát gia tộc suốt 10 năm. Anh trở về Trường An làm trưởng huyện Hoài Nần, thận trọng điều hướng thế giới võ lâm hỗn loạn và những âm mưu trốn cung đình, dần dần hé lộ một cuộc đấu trí gay cấn. 3 bộ phim, 3 nhân vật hoàn toàn khác nhau, 3 phong cách diễn xuất hoàn toàn khác nhau. Thành Nghị giống như một nghệ nhân tài ba, tạo nên những tác phẩm độc đáo từ nhiều nguyên liệu khác nhau. Thực tế, hành trình của Thành Nghị đến điểm này không hề dễ dàng. Năm 2011, anh tham gia quay phim Thế giới mỹ nhân vào vai vệ sĩ Feng Xiaobao, chính thức bước chân vào ngành giải trí. Sau đó, anh vào vai Lâm Tĩnh Vũ trong Huyền thoại Chu Ân. Mặc dù không phải vai chính, nhưng vai diễn này đã thể hiện tiềm năng của anh trong các phim cổ trang. Điều thực sự đưa anh lên đỉnh cao danh vọng là vai diễn Yu Si Feng trong bộ phim Sao tình yêu và Chuộc tội sao. Câu chuyện tình yêu sử thi trải dài 10 kiếp người đã thu hút khán giả, đưa kỹ năng diễn xuất của Thành Nghĩa lên một tầm cao mới và giúp anh có được lượng người hâm mộ đông đảo. Các tác phẩm tiếp theo như Sao bài ca tình yêu sao, Sao hương trầm như vụn sao và Sao lâu đài sao dần dần củng cố vị trí của anh trong thể loại phim cổ trang. Thành Nghĩa không phải là kiểu người nổi tiếng chỉ sau một đêm với một bộ phim ăn khách, anh giống như một người thợ cần mẫn, mài giũa kỹ năng từng bước một qua hàng loạt vai diễn lớn nhỏ. Bạn có thể thấy rõ sự chuyển biến của anh từ người mới vào nghề đến bậc thầy, sự hiểu biết về nhân vật của anh tiến bộ từ hời hợt đến sâu sắc. Sự tiến bộ rõ rệt như vậy rất hiếm trong ngành giải trí. Hành trình của Thành Nghị đến vị trí hiện tại tích lũy được lượng fan hâm mộ vững chắc và sự công nhận trong ngành, không phải là ngẫu nhiên, không có sự thổi phồng hay đường tắt. Cuộc sống của anh ấy dường như rất đơn giản, ngoài từ, diễn xuất, mọi thứ khác đều không phức tạp. Trong thế giới ngày nay, nơi sự nổi tiếng thay đổi như một vòng quay, sự kiên trì tưởng chừng vụng về của anh ấy lại trở thành bức tường bảo vệ vững chắc nhất. Anh ấy cho chúng ta thấy một điều qua hành động của mình. Trong ngành giải trí, sự nổi tiếng lâu dài không phải là nổi tiếng chỉ sau một đêm, mà là không ngừng trau dồi kỹ năng chuyên môn, thể hiện mỗi vai diễn một cách tận tâm và mang đến những màn trình diễn mạnh mẽ và ấn tượng cho khán giả. Hiện tại, Thành Nghị có 2 bộ phim truyền hình sắp ra mắt: Sao Hero,
Ambition sau và sau The 15 Days of the Capitol sau, và mọi người đang háo hức chờ đợi những màn trình diễn bất ngờ và xuất sắc mà anh ấy sẽ mang đến. Ánh nắng chan hòa qua cửa sổ, làn gió nhẹ lay động những trang sách, vài cuộn giấy bản thảo được đặt lên bàn, và vị học giả ngồi ở bàn mở ra một lá thư 8 chữ lớn: trở về Trường An, chỉ cách đó không xa. Trong khi đó, tại kinh đô, một vị hoàng đế mới lên ngôi, vị vua cũ biến mất và các điệp viên đang hoạt động mạnh mẽ, dường như công thức của phong cách Trung Hoa truyền thống và sự báo thù đã trở nên quen thuộc. Kể từ khi ra mắt, cư dân mạng trên nhiều nền tảng mạng xã hội và những người sáng tạo nội dung trên Bilibili đã nhiệt tình phân tích bộ phim với các cụm từ, tình tiết bất ngờ và nền tảng văn hóa được nhắc đến thường xuyên. 24 Mưu kế Trường An hiện đang được phát sóng trên CCTV8 và Youku, lấy bối cảnh thời đại Văn Thành, hư cấu. Câu chuyện kể về Hạ Hoài An bị gánh nặng bởi lòng thù hận gia tộc khi anh bước vào đấu trường chính trị và cuối cùng đoàn kết với những người trung thành và chính trực để ngăn chặn âm mưu chia cắt đất nước của tướng Hổ, Yên Phong Sơn. Trong bối cảnh các bộ phim truyền hình lịch sử đang rơi vào bẫy dựa dẫm vào các thương hiệu lớn và làm khán giả mệt mỏi với những cốt truyện tình cảm hay thăng tiến, tương tự, loạt phim gốc này đã tạo nên một diện mạo mới cho thể loại phim lịch sử, đặc biệt là những bộ phim hướng đến khán giả nam. Vào cuối năm, sự đổi mới của bộ phim không chỉ nằm ở việc tạo ra những yếu tố truyền thống Trung Quốc đẹp mắt, cũng không phải ở việc tạo ra những tình tiết gay cấn gượng ép, mà còn ở việc tích hợp một cách liền mạch bức tranh toàn cảnh của thế giới, sự phức tạp của bản chất con người, những giá trị theo đuổi và nền tảng văn hóa. Được khán giả ca ngợi là ngựa ô, sức hấp dẫn của bộ phim không chỉ nằm ở cốt truyện sâu sắc mà còn, có lẽ quan trọng hơn, ở những sợi dây liên kết ngày càng rõ ràng khi cốt truyện dần hé mở qua nửa chặng đường. Sự trả thù không phải là con át chủ bài duy nhất của nhân vật chính, mà là một lý tưởng rõ ràng và một con đường chính nghĩa. Sử dụng mưu mẹo để chống lại các cuộc đấu tranh quyền lực, phản ánh các xung đột quyền lực thông qua những tình tiết bất ngờ. Cốt truyện của sau 24 kế Trường An sau rất rõ ràng, luôn xoay quanh cuộc báo thù của nhân vật chính, Xia Huaiyan, tên thật là Liu Chư, là con trai của Liu Jiwen, người sáng lập Hổ Chiến binh và sống sót sau vụ thảm sát cả gia đình. Sau đó, anh ta bỏ trốn dưới bí danh Xia Huaiyan, cuối cùng trở về Trường An làm trưởng huyện Hoài Nam giữa cuộc đấu tranh quyền lực và đối đầu đa phe, hướng thanh kiếm về phía kẻ thù. Tiền đề về một đứa trẻ mồ côi dấn thân vào con đường báo thù không phải là hiếm gặp trong phim cổ trang. Tuy nhiên, lần này, từ đầu đến cuối, nhờ nội dung hoàn toàn mới mẻ, biên kịch đã mạnh dạn phát huy trí tưởng tượng, dẫn dắt suy nghĩ của khán giả đi trước một bước trong mê cung câu chuyện. Biên kịch chính của bộ phim, Suong Cheng, đã làm việc tại TVB nhiều năm, tham gia sáng tạo hơn 10 bộ phim truyền hình Hồng Kông, tất cả đều bắt đầu từ con số 0 với tư cách là tác phẩm gốc. Kinh nghiệm làm phim truyền hình Hồng Kông đã hun đúc trong anh ấy sự chú trọng mạnh mẽ vào nhịp điệu kể chuyện, tránh mọi sự lê thê không cần thiết. Nhiều tình tiết bất ngờ không có nghĩa là câu chuyện gượng ép, phi logic, thay vào đó, chúng đòi hỏi nhiều chi tiết để lý giải những tình huống cực đoan. Tầm nhìn của biên kịch được phản ánh trong bộ phim, nơi cốt truyện phức tạp và các chủ đề tiềm ẩn được liên kết chặt chẽ và bổ trợ lẫn nhau. Ví dụ, trong những tập đầu, khi rời khỏi Hoài Nam, Hạ Hoài An phát hiện ra rằng người bạn của mình là Chu Mẫu thực chất là một vệ sĩ bí mật lâu năm của Hổ Quân. Một kế hoạch trốn thoát khéo léo giúp Chu Mẫu chạy thoát, thể hiện sự tháo vát và tấm lòng nhân hậu của Hạ Hoài An. Khi đến Trường An, cựu hoàng đế Tiêu Văn Kinh, người mà tân hoàng đế đang tìm kiếm, thực chất đang ẩn náu trong dinh thự cũ của gia tộc Lưu. Một màn lừa đảo khéo léo càng chứng tỏ sự mưu mẹo sâu sắc của Hạ Hoài An và hé lộ mối quan hệ phức tạp giữa Hổ Quân và tân hoàng đế. Chiến thuật thứ 3, sử dụng con dao mượn để giết người, liên quan đến việc Xia Huaiyan kích động mâu thuẫn nội bộ trong quân đội Hổ Chiến binh, báo trước sự biến đổi của nhân vật chính từ kẻ báo thù thành người bảo vệ chính nghĩa quốc gia. Anh ta mơ hồ nhận ra rằng dù quyền lực có thể thay đổi, thế giới sẽ luôn có người cai trị và bất cứ ai lên nắm quyền trước, nếu chỉ dùng vũ lực để giành lấy quyền lực, thế giới sẽ hỗn loạn và người dân thường sẽ phải chịu khổ. Kịch bản sử dụng các mưu đồ chống lại cuộc đấu tranh quyền lực, phản ánh cuộc chiến giành quyền lực thông qua những tình tiết bất ngờ. Giống như ở cuối tập 6, Xia Huaiyan và em gái anh ta theo con chó vàng từng trải vào sâu trong đám cỏ dại, chỉ để phát hiện ra rằng cha họ, người mà hài cốt được cho là đã mất tích, đã được các trưởng lão Trường An đi ngang qua thu thập và dựng một tượng đài ở đó. Anh ta chưa bao giờ hiểu rõ như vậy rằng ý định của cha anh khi thành lập Hổ Chiến binh không phải là để giành lấy quyền lực, mà là để mang lại hòa bình cho thế giới. Tương tự, trong một quán rượu nhỏ, Hàn Tử Linh và Tiểu Văn Tĩnh cụng ly, bàn luận về nguyện vọng của người dân và bày tỏ khát vọng về một xã hội hòa bình và thịnh vượng. Một người là học giả trẻ chưa nổi tiếng, người kia là vị hoàng đế bù nhìn bị cuốn vào những âm mưu chính trị triều đình. Thoạt nhìn có vẻ ngây thơ, nhưng với sự hướng dẫn và giúp đỡ tỉ mỉ của Hiếu Hoài An, những nỗ lực chung của họ đã chứng tỏ họ là trụ cột của quốc gia. Hiếu Hoài An này,
không bị lòng thù hận chi phối, luôn cố gắng cân bằng giữa gia đình và đạo đức ngay cả trong thời kỳ hỗn loạn. Những mưu đồ của ông, xuất phát từ lòng báo thù, cuối cùng lại bắt nguồn từ lý tưởng ủng hộ một người cai trị sáng suốt và đảm bảo hòa bình, thịnh vượng, từ tạo cảnh đến tạo bầu không khí, xây dựng các mối liên kết giá trị thông qua bản sắc văn hóa. Được biết, bộ phim Sao 24 Chiến thuật Trường An Sao đã được phát hành đồng thời trên Netflix toàn cầu, trở thành bộ phim truyền hình lịch sử ly kỳ đầu tiên của Trung Quốc đại lục được phân phối ra nước ngoài trên Netflix trong năm nay. Đồng thời, bộ phim đã được phân phối đến nhiều quốc gia và khu vực trên toàn thế giới, bao gồm châu Âu, Mỹ, Thái Lan và Hàn Quốc, và sẽ được phát sóng trên các nền tảng lớn ở nước ngoài như Chuvision Now ở Thái Lan và China TV ở Hàn Quốc. Giới chuyên gia trong ngành tin rằng trong 2 năm qua, phim truyền hình Trung Quốc xuất khẩu ra nước ngoài đã vượt ra khỏi việc chỉ đơn thuần cung cấp phong cảnh văn hóa Trung Quốc, và hiện đang theo đuổi bản sắc văn hóa, sự cộng hưởng cảm xúc và tích lũy giá trị, xây dựng các liên kết giá trị thông qua sự cộng hưởng văn hóa và cảm xúc. 24 Mưu kế Trường An thể hiện sự tiến bộ từ tạo dựng bối cảnh của các phim truyền hình lịch sử trước đây sang tạo dựng môi trường. Mặc dù bộ phim lấy bối cảnh trong một thế giới hư cấu, nhưng cấu trúc triều đình, đời sống thành thị, hiện vật và lễ nghi đều mang bóng dáng của triều đại nhà Đường, và hành vi của các nhân vật cũng bắt nguồn từ phong cách triều đại nhà Đường. Có thể nói, bộ phim sử dụng từ Trường An theo nghĩa rộng không chỉ vì nó thể hiện một phong cách đặc trưng, mà còn để tái hiện môi trường Trường An trong tâm trí người hiện đại, một tinh thần, khu thẩm mỹ và cuộc sống thi vị hòa hợp với nền văn hóa truyền thống Trung Hoa tuyệt vời. Ví dụ, bộ phim khéo léo lồng ghép 24 tiết khí, mùa xuân mang đến sự sống, mùa hè thúc đẩy sự phát triển, mùa thu thu hoạch và mùa đông tích trữ. Số phận của Hiếu Hoài An thay đổi vào các thời điểm khác nhau trong năm. Đây không chỉ là một thủ pháp cốt truyện thông minh mà còn tạo ra bầu không khí hài hòa giữa con người và thiên nhiên. Các yếu tố di sản văn hóa phi vật thể cũng là một phần của việc tạo dựng môi trường này. Giao lửa của Phổ Ninh Xuyên tương ứng với nghi lễ phá vỡ địa ngục trong một số nghi thức tang lễ ở miền Nam Trung Quốc. Cảnh trong phim nơi trạm trung chuyển được tạo ra để lấy giấy tờ đi lật tự nhiên lồng ghép hình ảnh mô tả kỹ thuật làm giấy cổ xưa. Một số bài thơ và văn bản cổ điển cũng được chuyển thể trong phim. Ví dụ, khi Tạ Hoài An lần đầu đến Trường An, anh ta đã công khai đọc một bài thơ nổi loạn. Câu bài thơ dài bị đốt để thần núi nghe được phỏng theo Cửu khúc thần núi của Khúc Nguyên. Lúc đó, anh ta không đọc thơ mà đang thuật lại cuộc đời cha mình, một cuộc đời bị bao vây bởi những kẻ ác, nhưng vẫn được người dân tưởng nhớ. Những kẻ theo chính đạo được giúp đỡ nhiều, những kẻ lạc lối thì nhận được ít sự giúp đỡ, là sự phản ánh chân thực lòng yêu nước và tinh túy của thẩm mỹ Trung Hoa. Trong câu chuyện, báo thù là định mệnh của Tạ Hoài An, nhưng không phải là tất cả. Cuộc sống giản dị mà chị gái anh miêu tả, nhìn người ta mua rau ở chợ và nghe những ông láo thổi sáo, là thế giới bình thường mà anh ta không bao giờ có thể quay trở lại. Một lý tưởng tối thượng giản dị nhưng xa vời, và khung cảnh mùa màng bội thu cùng cuộc sống bình yên phía sau anh khi anh sống ẩn dật ở huyện Hoài Nam chính là sự hiểu ngầm giữa anh và Chu Mẫu, những người dù có lòng trung thành khác nhau nhưng cùng chung một khát vọng. Và ai có thể nói rằng hòa bình và thịnh vượng cho thế giới không vang vọng trong khát vọng của người dân bình thường xuyên suốt lịch sử và các nền văn hóa. Giáo sư Âm Hồng của Đại học Thanh Hoa cho biết, khán giả ngày nay có yêu cầu cao hơn về giá trị. Bất kể thể loại phim truyền hình nào, khán giả đều hy vọng tìm thấy sự đồng cảm ở cấp độ giá trị. Theo nghĩa này, khán giả sẵn sàng trả tiền cho Trường An, bởi vì điều họ mong đợi không chỉ là sự lặp lại các sự kiện lịch sử, mà là một trải nghiệm nhập vai khám phá những khả năng trong khoảng trống của lịch sử. Một hành trình xuyên suốt những câu chuyện chắt lọc tinh thần kiên cường, tư duy chiến lược và chính nghĩa dân tộc cốt lõi của người Trung Quốc. Từ sự trưởng thành của các nhân vật trong bối cảnh toàn cầu hóa, Trường An có thể vượt qua ranh giới địa lý, biến thành một biểu tượng văn hóa siêu việt dễ hiểu. Dưới biểu tượng này, câu chuyện có thể là hư cấu, nhưng tình yêu, lòng thù hận, những cuộc xung đột chiến lược và hệ thống thẩm mỹ mà nó mang theo đều bắt nguồn từ logic văn hóa mà chúng ta đồng cảm.